mình phải cho gà vô trước. Hồi nãy tôi quên. Sao lại từ đầu. Chào đón các bạn đến với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Ngày hôm nay chúng ta sẽ làm một món, đó là món omurice, còn gọi là trứng cuộn cơm. Món này theo Cương nghĩ là một món cứu đói. Lý do là nguyên vật liệu cực kỳ dễ dàng tìm trong tủ lạnh của các bạn ở nhà ha. Nguyên liệu của mình gồm có cơm. Cơm này có thể là cơm nguội mà mình để trong tủ lạnh qua đêm cũng được. Bắp ngọt, ớt Đà Lạt, tỏi, cà rốt, nấm, linh chi. Nói chung là trong tủ lạnh các bạn có cái gì dư, bạn bỏ vô trong món này, bạn xào lên cũng được hết. Không nhất thiết phải là những cái nguyên liệu giống như tôi. Sữa tươi, không có sữa tươi các bạn không cần sử dụng sữa cũng được nữa. Mozzarella cheese, phần cheese này là để mà mình tạo nên cái kết cấu cho món ăn của mình thôi. Không có cũng không sao hết, nhưng mà cũng bỏ vô lý do là cũng thích cheese thôi. Thịt gà, nếu không có thịt gà các bạn có thể tận dụng những cái chả của Việt Nam mình cũng được, hoặc là các bạn sử dụng thịt heo cũng được nữa, hoặc thịt bò. Bột cá Hondashi, ketchup còn gọi là cà chua. Cà chua thì mình để mà ngon hơn các bạn có thể sử dụng cà chua của Heinz, hoặc là ở đây tôi sử dụng Cholimex thôi, nó cũng phù hợp với lại hương vị của người Việt Nam. Và dầu ăn, nguyên liệu mà mình không thể thiếu đó là 2 quả trứng gà. Vậy thôi, bây giờ mình bắt đầu bước vào phần sơ chế nguyên vật liệu. Gà của mình ở đây á, mình sử dụng phần ức gà nha các bạn. Không có ức gà các bạn có thể sử dụng phần đùi gà cũng được, hoặc là má đùi gà cho nó cái món gà của mình nó không có bị khô. Còn ức gà thì các bạn phải khéo léo một chút xíu, tại vì nếu như mà dư lửa thì cái món gà của mình nó sẽ bị khô nha. Rau củ quả thì mình chỉ cần cắt hạt lựu là được nha. Để cắt hạt lựu thì các bạn cẩn thận chút xíu, bạn cắt nó rìa ngoài như thế này. Sau đó các bạn úp lại để cho cái cà rốt của mình nó không có di chuyển nha các bạn. Sau khi sơ chế nguyên vật liệu, bây giờ là tới phần mình pha trứng với lại sữa nha. Sữa mình phải cho vào khoảng 10ml thôi ha. Một chút Hondashi nữa. Sau đó mình sẽ đánh đều lên nha. Sau khi mà mình đã đánh trứng đều lên rồi á, thì mình sẽ rây mịn lại nha các bạn. Vẫn phương pháp cũ, chảo nóng dầu lạnh. Cho tỏi trước. Tiếp theo là mình sẽ cho nấm vào ha, và bắp. Mình sẽ xào cho tới khi mà nó có mùi thơm lên là được. Các bạn để ý cái lượng dầu của mình nó không quá nhiều và không quá ít nha. Cho sơ cái này thôi ha. Tiếp theo là mình sẽ làm cái gà của mình nó chín vừa tới là được. Thật ra đáng lẽ mình phải cho gà vô trước. Hồi nãy tôi quên. Cho nên tôi xào cái rau vừa chín tôi lấy ra, và bây giờ tôi bắt đầu tôi xào lại. Nhưng mà cũng không sao đâu các bạn. Đôi lúc con người mà đâu có ai hoàn chỉnh được. Các bạn nấu ở nhà cũng vậy. Có lỡ mà bị như tôi á, các bạn cũng đừng bỏ cái này ha. Bạn cho qua một bên, sau đó bạn xào gà cho chín. Xong rồi mình lại cho cái rau lại được là được, ok rồi. Tiếp tục mình sẽ cho cơm vào nha các bạn. Cái cơm chiên mà hoàn chỉnh đó là cơm chiên mà khi mà cơm nó đã xe hạt lại và nó tơi đều. Nếu như cơm của các bạn để qua đêm và nó hơi khô một chút xíu, các bạn có thể cho vô một chút xíu nước dùng dashi. Món cơm chiên này là cái món đầu tiên mà Cương làm khi mà Cương đầu nghề bếp luôn á. Cương chiên cơm liên tục cũng được 7 năm á. Cái người bếp đó họ nói Cương chiên cơm ngon quá nên không có muốn Cương đổi vị trí khác. Chứ tôi chiên cơm riết trong vòng 1-2 năm rồi tôi bắt đầu ngán cơm rồi. Tôi xin đổi vị trí hoài mà không ai cho hết trơn. Nhờ như vậy á, cho nên á, khi mà mình đứng ở chỗ đó mình làm một công việc quen rồi đó, mình lại có thời gian á, mình đi học hỏi những cái section khác.
Nên sau này mà khi tôi đổi vị trí rồi á, nhắc tới section nào tôi cũng rành hết. Khi mà cơm của mình bắt đầu tơi ra rồi á, mình sẽ cho vào ketchup. Sau đó mình lại nêm thêm vào đó khoảng 2 muỗng cà phê Hondashi. Để cơm được ngon hơn á, thì các bạn có thể để lửa nhỏ và để cơm như thế này ở một mặt ha. Các bạn để như vậy khoảng 1 phút đi. Sau đó rồi mình hãy lật cái mặt kia lại thì cơm của mình nó sẽ giòn và săn hơn. Sau khi chờ 1 phút như vậy á, thì các bạn có thể hất cơm về ha. Cách hất cơm á, thì các bạn có thể nghiêng chảo 20 độ đi, hay 35 độ cũng được. Sau đó các bạn kéo nhẹ về, kéo với lực vừa phải thôi. Nhẹ quá thì cơm không có lên ha, như vậy. Còn mạnh quá thì sẽ vô mặt mình luôn. Các bạn làm lực vừa phải là được, như vậy là được rồi ha. Quen tay rồi các bạn có thể làm liên tục. Rồi sau đó mình tắt lửa và cho qua một bên nha. Và tiếp theo là mình sẽ tới phần chiên trứng nha các bạn. Ít dầu thôi nha các bạn. Trải đều hết lên trên đây. Lửa của mình rất là nhỏ nha các bạn ơi. Trứng của mình không cần phải chín hoàn toàn. Mình có thể rải phần cheese vào lúc này rồi. Sau đó mình sẽ cho phần cơm nằm trên phần cheese này nha các bạn. Một ít như vậy thôi. Đây là công đoạn mà mình sẽ cuộn trứng vào cơm nha. Tiếp theo là mình sẽ cho ketchup và mayonnaise lên trên nha. Để đơn giản thì mình chỉ cần làm như thế này thôi các bạn. Vậy là Cương đã hoàn thành món ăn của mình rồi. Chúc các bạn thành công với món omurice này. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Mọi thắc mắc xin gửi về phần comment bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn vào thứ Năm và Chủ nhật hàng tuần trên kênh của Eddie Cương Nguyễn.